đến với video của Top Khám Phá. Con người chúng ta thì ai cũng cần phải rèn luyện cho mình một sức khỏe thật dẻo dai và bền bỉ. Và bạn có biết sức mạnh của con người có giới hạn tới đâu không? Thật khó để trả lời điều này bởi trên thế giới có những người khỏe mạnh tới nỗi khó tin. Với thân hình to lớn, sức mạnh phi phàm tưởng chừng có thể nhấc bổng mọi thứ. 10 người đàn ông mạnh nhất hành tinh được Top Khám Phá kể tới sau đây chắc chắn sẽ khiến bạn phải trầm trồ bởi những khả năng mà cực hiếm người bình thường nào có thể thực hiện được. Hãy cùng đón xem họ là ai nhé! Kẻ mạnh nhất trong những kẻ mạnh nhất là cái tên mà Mariusz Budzianowski được suy tôn sau 5 lần xưng vương tại cuộc thi người đàn ông khỏe nhất hành tinh. 5 lần, không một con người nào trên hành tinh này đủ khả năng săn bằng kỷ lục của anh, ít nhất là cho tới thời điểm hiện tại. Tuy không nắm giữ những kỷ lục về các bài tập đơn lẻ, song sức mạnh tổng hợp đến từ các nhóm cờ đồng đều trên cơ thể đã giúp anh thiết lập kỷ lục quan trọng nhất và cũng khó phá nhất từ trước đến nay. Năm 2009, sau khi bị đánh bại bởi Big Z và Veni tại kỳ thi người đàn ông khỏe nhất hành tinh, anh đã nói lời giã từ sự nghiệp lực sĩ, để lại sự tiếc nuối cho hàng triệu người từng cảm phục sức mạnh không có đối thủ của mình. Sau khi thi đấu, anh chuyển sang một bộ môn khác, giàu tính đối kháng hơn và cũng ác liệt hơn, võ tổng hợp. Với lợi thế về sức mạnh và tốc độ, Mariusz đã từng knock out một đối thủ Brazil chỉ trong 15 giây. Quả thực dù ở bộ môn nào, anh cũng đều là kẻ mạnh nhất trong những kẻ mạnh nhất. Một cái tên nữa của xứ Ireland, thần sấm Arthur Julius Johnson. Nếu bạn là fan của series nổi tiếng Trò chơi vương quyền thì hẳn không còn lạ gì gã khổng lồ này, người đã thủ vai The Mountain hung ác. Anh còn từng là cựu cầu thủ bóng rổ. Sinh năm 1988, anh cao 2 m và nặng 110 kg. 3 lần về nhì và 3 lần về ba trong các cuộc thi World's Strongest Man. Nhưng những nỗ lực không biết mệt mỏi của quái thú Ireland đã được đền đáp trong Đại hội World's Strongest Man năm 2018. Anh đã nâng cao cúp vô địch dành cho người mạnh nhất hành tinh. Arthur hiện cũng đang nắm giữ vô số kỷ lục thế giới, trong đó nổi bật nhất là kỷ lục anh phá vào năm 2016 khi vác một khúc cây nặng hơn 1 tấn, đi được 5 m. Người cuối cùng trước anh thực hiện được điều tương tự nhưng chỉ đi được 2 m là một đại lực sĩ khác đã sống cách đây 1.000 năm, và sau khi hoàn thành phần thi vác khúc gỗ ấy, ông ta đã gãy xương sống và tử vong tại chỗ. Một kỷ lục khác mà thần sấm nắm giữ là kỷ lục deadlift không dùng trang bị với mức tạ 472 kg. Người chia sẻ kỷ lục deadlift với Arthur là người đồng hương Eddie Hall, biệt danh quái thú, với mức tạ nửa tấn nhưng có dụng cụ. Arthur cũng xưng vương tại 400 năm giải đấu người đàn ông khỏe nhất châu Âu mà anh tham dự. Một điều thú vị là bạn gái của anh lại sở hữu thân hình nhỏ nhắn. Khi đi cạnh nhau, trông anh như đang nuốt chửng bạn gái mình vậy. Tuy nhiên, họ vẫn được nhận xét là cặp đôi đũa lệch rất đẹp. Zydrunas Savickas, lực sĩ với biệt danh Big Z, thực sự là một con quái vật về khía cạnh sức mạnh. Để tìm hiểu thêm về sự vĩ đại của Zydrunas, hãy cùng điểm qua danh sách thành tích đồ sộ của vị vua Lithuania này nhé. 4 lần giành danh hiệu người đàn ông khỏe nhất hành tinh vào các năm 2009, 2010, 2012 và 2014. 6 lần về nhì ở cuộc thi người đàn ông khỏe nhất hành tinh vào các năm 2002, 2003, 2004, 2011, 2013 và 2015. 8 lần xưng vương tại Arnold Strongman Classic, kỷ lục chưa ai phá được. 34 lần giành danh hiệu cao quý nhất ở kỳ thi Strongman Champions League. 4 lần giành danh hiệu người đàn ông khỏe nhất châu Âu liên tục từ năm 2012 đến năm 2013. Chỉ bấy nhiêu thành tích thôi cũng đã đủ khiến chúng ta choáng váng, nhưng chưa hết. Trong quá khứ, Big Z còn là đối thủ cạnh tranh trực tiếp, là kẻ thù không đội trời chung với kẻ mạnh nhất trong những kẻ mạnh nhất. Magnus Vermanussen, cựu lực sĩ tới từ Ireland, sinh ngày 22 tháng 4 năm 1963. Ông từng 4 lần giành được ngôi vương ở cuộc thi dành cho người đàn ông khỏe nhất thế giới năm 1991, 1994, 1995 và 1996. Magnus cao 1m90,
nặng 130 kg. Ông từng thiết lập kỷ lục đặt lốp xe nặng 445 kg. Ngoài ra, ông còn squat 445 kg, nâng tạ lên bàn tới 275 kg, deadlift tạ 375 kg. Ông được coi là đối thủ cạnh tranh khó chịu của mọi thời đại. Magnus đã xây dựng một cơ thể khỏe mạnh, đồ sộ qua một quá trình luyện tập trường kỳ. Mặc dù đã trải qua một thời gian khá lâu kể từ khi chính thức giữ danh hiệu người đàn ông khỏe nhất thế giới, ông vẫn tiếp tục cạnh tranh về sự nổi tiếng và bền bỉ của mình trong gần 3 thập niên. Đến hiện tại, có thể ngôi vị người đàn ông mạnh nhất thế giới không còn thuộc về ông nữa, nhưng chắc chắn tầm ảnh hưởng của ông mang lại là không thể phủ nhận. Ông cũng là người từng gây chú ý trước truyền thông khi cho rằng ngôi sao bóng đá Cristiano Ronaldo hành xử như lợn con bởi anh đã chỉ trích đội bóng quê hương ông mang tinh thần nhược tiểu. Gã khổng lồ Brian Shaw thực sự là ác mộng đối với những thí sinh trong cuộc thi người đàn ông khỏe nhất châu Mỹ suốt khoảng thời gian anh bắt đầu thi đấu tới nay. Bởi lẽ với sức khỏe vạn nhân địch đã 4 lần lên đỉnh thế giới, san bằng kỷ lục của Big Z, thì việc thi đấu ở một giải đấu tầm châu lục với những thí sinh không có bộ gen hay sức mạnh tương đương là việc dễ như lấy kẹo trong túi đối với Brian vậy. Chưa hết, Brian còn là người đầu tiên trên hành tinh giành được cú đúp danh hiệu World's Strongest Man và Arnold Classic trong cùng một năm. Ngoài ra, sức mạnh của gấu lớn còn giúp anh được đánh giá là người tiệm cận nhất với kẻ mạnh nhất trong những kẻ mạnh nhất, Marius, người đã giải nghệ cách đây gần một thập kỷ. John Paul Sigmarsson, đại lực sĩ đến từ Ireland, sinh năm 1960, mất năm 1993. Trong 33 năm ngắn ngủi của cuộc đời, ông đã khiến cả thế giới phải nhớ tên mình khi 4 lần xưng vương tại cuộc chiến dành cho những lực sĩ vĩ đại nhất World's Strongest Man vào các năm 1984, 1986, 1988 và 1990, trở thành người đầu tiên trên thế giới giành được danh hiệu cao quý này tới 4 lần. Ngoài ra, The Viking còn 2 lần lên đỉnh châu Âu vào các năm 1985 và 1986. Một lý do khiến John được nhiều người yêu mến không chỉ bởi sức mạnh bạt sông rời núi của mình, mà còn bởi tính tình nhu mì, hồn hậu, dễ mến và rất ham đọc sách. Trái ngược hẳn với những lực sĩ nổi danh đương thời khác, ông được biết đến là một người chồng trung thủy và có một gia đình hạnh phúc với một cậu con trai cũng nối nghiệp cha. Đáng tiếc, chính sức mạnh ông có được đã khiến ông phải trả giá. Ngày 16 tháng 1 năm 1993, khi đang thực hiện deadlift với khối lượng bình thường so với sức của ông, song bởi tim của ông bẩm sinh đã không được tốt, nhưng John lại không biết gì về điều này. Hệ quả là ông đã vỡ tim. Cái chết thương tâm của The Viking khiến cho người dân toàn xứ Ireland treo cờ rủ 3 ngày, trọng thể như quốc tang để tôn vinh sự cống hiến của đại lực sĩ cho dân tộc. Bruce Wilhelm, sinh ngày 13 tháng 7 năm 1945 tại California, Mỹ. Ông giành được danh hiệu người đàn ông mạnh nhất thế giới trong năm 1977 và 1978. Bruce cao 1m87, nặng 150 kg. Ông là lực sĩ và cũng là tác giả của nhiều cuốn sách, bài viết liên quan đến sức mạnh và đã từng là một thành viên của Ủy ban điều hành Olympic Mỹ. Jouko Ahola, sinh năm 1970, đến từ quê hương Phần Lan. Anh là một vận động viên thể hình, cao 1m85 và nặng 125 kg và là người từng đạt giải trong cuộc thi Strongman Competition, những người khỏe mạnh nhất thế giới, 2 lần vào các năm 1977 và 1999. Anh lập kỷ lục nâng tạ đặt lên bàn với 220 kg, squat tạ 360 kg, deadlift 406 kg. Rất ít người có thể thành công với những điều này trong một cuộc thi, phải nói là quá khó. Ahola đã lập kỷ lục nâng tạ Hedwin trong 45,7 giây, hạng cân 197 kg, Alaston 215 kg. Anh là một trong số 7 người trở thành nhà vô địch liên tiếp trong những cuộc thi người đàn ông khỏe nhất thế giới. Sau đó anh trở thành ban giám khảo và tổ chức sự kiện cho cuộc thi người đàn ông khỏe nhất thế giới. Anh sử dụng tốc độ và tinh thần để bù đắp cho những gì anh thiếu trong thể chất. Ahola cũng là diễn viên đóng trong những bộ phim hành động khắc nghiệt.
Warwick Brand được coi là người đàn ông khỏe nhất của đất nước Australia. Anh cũng từng thành danh tại World's Strongest Man năm 2014. Anh đứng thứ 8 với 28,5 điểm. Với sức khỏe của mình, Brand dễ dàng nhấc bổng vợ, chị Bethany, lên trên không, một điều mà không phải ai cũng có thể làm được. Geoffrey Lewis Cape, sinh năm 1949 tại Vương quốc Anh. Ông từng là vận động viên đẩy tạ trước khi tham dự cuộc thi dành cho người mạnh nhất thế giới. Ông cao 1m95, nặng 170 kg, từng nhiều lần giành được các danh hiệu cao quý ở các cuộc thi sức mạnh ở Anh, châu Âu và trên thế giới. Năm 1981, ông từng nâng 24 viên gạch bằng một cánh tay. Sau đó, ông làm huấn luyện viên và kinh doanh đồ tập thể thao. Dẫu biết rằng đây là những người tạo nên những kỳ tích về sức mạnh khó ai có thể sánh bằng, nhưng những cái tên này cũng sẽ tạo động lực cho chúng ta rèn luyện sức khỏe thường xuyên hơn, phải không nào? Và còn rất nhiều điều thú vị đang chờ đợi các bạn ở những video tiếp theo của Top Khám Phá. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại!